Dạ nhớ con này nha. Dạ. À, con chó đọc sao? Chó. Con mèo. Chá. Con chuột. Mèo. Con gà. Chicken. Con vịt. Chó. Con khỉ. Con thịt. Con lừa. Con thịt. Con cá. Fish. Câu cá. Fishing. Con voi. Edward. Con cá sấu. Đúng rồi. À, xin chào. Hello. Tạm biệt. Goodbye. À, xin lỗi. Sorry. À, how are you? Hi, thank you and you. What's your name? My name. How old are you? I'm 4 years. Good. À, mẹ. Mom. Cha. Dad. Chị gái. Sister. À, em trai. À, xe đạp. Xe hơi. Xe. Xe lửa. Xe. À, bà. Nên. Ông. Đen. Màu xanh. Nên. Màu vàng. Yellow. Màu đỏ. Yeah. Màu đen. Violet. Màu trắng. White. À, con gì chó nữa ta? À, quả chuối. Banana. Quả táo. Apple. À, quả chuối nữa. Quả chuối mấy nó rồi? Quả chuối. Quả chuối mấy rồi rồi. À. À. Còn gì nữa? Còn chai chó giống gì nữa nè? À, biết rồi, cô giáo nữa. À, đúng rồi, cô giáo đọc sao? Cái gì ta? Cô giáo đọc sao? Cái gì tích gì? Teacher. Đúng rồi. Trường học đọc sao? Teacher. Đúng rồi. À, thôi nhiều rồi, bữa nào học tiếp.